Chào các em, thầy đã làm khá là nhiều video về toán học và hôm nay chúng ta sẽ đổi gió một chút với một video về vật lý, cụ thể là vật lý lý thuyết, trong đó sẽ khám phá một góc nhìn cao cấp của vật lý, cách suy ra về mặt toán học của một trong những phương trình đẹp nhất trong vật lý hiện đại, đó là phương trình trường Einstein, trong tiếng Anh là Einstein Field Equations. Qua đó sẽ thấy được toán học cao cấp nó khác xa như thế nào với toán học ở bậc phổ thông và cơ sở. Nhắc tới Einstein, có lẽ các em sẽ thường nghĩ đến phương trình E bằng mc bình và nghĩ đó là phương trình nổi tiếng nhất của ông. Đây là phương trình mô tả hệ quả của lý thuyết tương đối hẹp, trong đó mô tả mối quan hệ giữa khối lượng và năng lượng. Để đi từ ý tưởng ban đầu đến khi thực sự thiết lập và công bố công thức này thì Albert Einstein đã mất gần 2 năm nghiên cứu và hoàn thiện các lập luận toán học chặt chẽ. Tuy nhiên, Einstein không dừng lại ở lý thuyết tương đối hẹp mà phát triển lý thuyết tương đối rộng, hay còn gọi là lý thuyết tương đối tổng quát, General Relativity, một lý thuyết hấp dẫn tổng quát mô tả sự tác động của trọng trường lên không gian và thời gian. Einstein đã phải dành thêm gần 10 năm để tìm kiếm phương trình phù hợp, cho thấy lý thuyết này khó như thế nào khi một bộ não thiên tài như Einstein cũng phải mất đến gần một thập kỷ mới phát triển và hoàn thiện được lý thuyết này. Trong thời gian đó thì ông cũng trải qua rất là nhiều hướng đi sai trước khi đạt được bước ngoặt lịch sử vào tháng 11 năm 1915 khi trình bày tại Viện Hàn lâm Khoa học Phổ Berlin về lý thuyết tương đối rộng. Phương trình trường Einstein là trung tâm của lý thuyết tương đối rộng. Nó mô tả cách mà hình học của không thời gian bị uốn cong bởi sự hiện diện của vật chất và năng lượng. Để đạt được bước đột phá này thì Einstein đã phải dựa vào hình học phi phân, cụ thể là hình học Riemann phi Euclid, một công cụ toán học mô tả không thời gian cong. Nhờ người bạn của mình là Maxwell Grossman, đồng thời cũng là một nhà toán học tài năng, thì Einstein đã tiếp cận và vận dụng thành công hình học vi phân, từ đó dẫn ra được cái phương trình trường Einstein. Như vậy, bằng việc áp dụng hình học vi phân vào mô hình không thời gian, Einstein và Grossman đã xây dựng nên một cái khuôn khổ vật lý cho phương trình trường hấp dẫn dựa trên nguyên lý độ cong của không thời gian chính là cái biểu hiện của sự phân bố khối lượng và năng lượng. Tuy nhiên, có một cái tên khác cần được đề cập tới trong lý thuyết tương đối rộng, đó là nhà toán học đại tài David Hilbert. Tuy có thể xây dựng phương trình trường Einstein từ các lập luận hình học thì ta vẫn có một cái cách tiếp cận chặt chẽ và tổng quát hơn là suy ra phương trình này từ nguyên lý tác dụng tối thiểu, còn được gọi là Principle of the Least Action trong tiếng Anh. Trong khuôn khổ của nguyên lý này, chúng ta sử dụng hình thức luận Lagrange và xét phím hàm tác dụng của trường hấp dẫn có dạng như sau. Biểu thức này được David Hilbert giới thiệu vào năm 1915 trong khi ông phát triển một khuôn khổ toán học dành cho nguyên lý biến phân trong trường hấp dẫn bằng cách thực hiện biến phân phím hàm tác dụng Einstein-Hilbert trong matrix tensor G mu nu. Hilbert đã độc lập thu được phương trình trường hấp dẫn Einstein và công trình của ông đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong việc hình thức hóa lý thuyết tương đối rộng, từ đó đưa nó vào hệ thống của vật lý lý thuyết hiện đại như một phương trình trường xuất phát từ Lagrangian. Tóm lại, trong khi Einstein đóng vai trò trung tâm trong việc phát triển các ý tưởng vật lý, thì David Hilbert là người đưa ra hình thức toán học tổng quát thông qua nguyên lý tác dụng của lý thuyết tương đối rộng, từ đó đặt nền tảng cho cách hiểu hiện đại về lý thuyết trường hấp dẫn. Phương trình trường Einstein vì thế có thể được xem là hệ quả tự nhiên của tác dụng Einstein-Hilbert, kết hợp sâu sắc giữa toán học và vật lý. Vẫn còn nhiều tranh luận trong giới khoa học về việc ai là người thực sự đưa ra lý thuyết tương đối rộng trước tiên, Albert Einstein hay David Hilbert. Về vấn đề này, vào tháng 11 năm 1915, Hilbert đã gửi bài báo của mình tới Học viện Khoa học Göttingen 5 ngày trước khi Einstein trình bày phương trình trường trong buổi họp tại Berlin. Trong bài báo đó, Hilbert đã sử dụng nguyên lý tác dụng để suy ra trực tiếp phương trình trường Einstein từ hàm tác dụng Einstein-Hilbert, và ông thậm chí còn bao gồm cả trường điện từ trong một khung lý thuyết tổng quát. Nhiều nhà sử học hiện đại cho rằng về mặt toán học, Hilbert có thể đã hoàn thiện phương trình trường sớm hơn Einstein, nhưng Einstein lại là người nắm bản chất vật lý sâu sắc của thuyết tương đối rộng, một sự kết hợp giữa không thời gian và hấp dẫn mà chưa ai hình dung trước đó. Do đó có thể nói rằng Einstein là người sáng tạo ra ý tưởng vật lý, còn Hilbert là người đem lại cho lý thuyết ấy hình thức toán học hoàn chỉnh. Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem làm thế nào mà từ nguyên lý tác dụng tối thiểu ta có thể suy ra phương trình trường Einstein. Để hiểu được toàn bộ quá trình, chúng ta cần kết hợp các kiến thức toán học như giải tích, biến phân, đạo hàm riêng, định lý Stokes, sử dụng kiến thức về đại số tuyến tính, ma trận định thức và matrix tensor, giải tích tensor, quy tắc Einstein, nâng hạ chỉ số, hình học vi phân, các ký hiệu Christoffel, Riemann curvature tensor, Ricci tensor và Scala curvature. Biến phân trường sử dụng Euler-Lagrange equation cho tác dụng với tensor matrix. Đây là những kiến thức nâng cao và rất là nền tảng để hiểu được lý thuyết tương đối rộng. Cuối cùng, chúng ta sẽ thấy cách Einstein và Hilbert bằng hai con đường khác nhau đã gặp nhau ở cùng một điểm, phương trình kết nối giữa hình học của không thời gian và năng lượng của vật chất. Ok, như vậy ta đang có phím hàm tác dụng như sau. Khi này, ta lấy biến phân tác dụng này theo nghịch đảo của matrix tensor G mu nu như sau. Khi biến đổi ở dòng thứ ba, chúng ta sử dụng định nghĩa của Ricci scalar bằng G mu nu, chỉ số trên nhân với R mu nu. R mu nu là Ricci tensor, và cuối cùng ta thu được đó là công thức để tính các cái biến phân của SG. Ta sẽ chia cái biến phân này thành 3 số hạng.
Số hạng đầu tiên được ký hiệu là delta SG1 bằng tích phân trong data type M demo 4x biến phân của căn trừ y định thức của ma trận G nhân với cả Ricci scala. Số hạng thứ hai đó là tích phân trên data type M demo 4x căn trừ G biến phân của G mu nu và R mu nu. Số hạng thứ hai này ta giữ nguyên bởi vì đã xuất hiện cái số hạng biến phân theo nghịch đảo của matrix tensor. Và số hạng thứ ba đó là tích phân trên data type M demo 4x căn trừ G của G mu nu và biến phân của Ricci tensor. Đầu tiên ta sẽ tính delta SG1, thì để tính được cái delta SG1 này ta sử dụng tính chất của ma trận đường chéo M, và ma trận này cũng phải khả nghịch, trong đó logan-Lebesgue của det M thì bằng trace logan-Lebesgue của M, và từ đó ta sẽ có được một cái công thức quan trọng là công thức Jacobi 1 trên det M biến phân của det M và bằng trace của M trừ 1 nhân với biến phân của M. Như vậy ta thay ma trận khả nghịch M đó bằng G. G ở đây chính là định thức của ma trận G mu nu. Ta thay matrix tensor G mu nu vào M và cuối cùng ta sẽ thu được biến phân của G, tức là biến phân của định thức của ma trận G mu nu sẽ bằng G nhân G mu nu và nhân với biến phân của matrix tensor mu nu. Đây là một kết quả quan trọng. Ta thu được biến phân của định thức của G. Đến đây ta dễ tính được biến phân của căn trừ G sẽ phải bằng đạo hàm của căn trừ G theo G nhân với biến phân của G, và thay kết quả ở trên vào ta sẽ thu được biến phân của căn trừ G bằng 1 chia cho 2 căn trừ G nhân với trừ G nhân với G mu nu và nhân với biến phân của G mu nu, và kết quả cuối cùng sẽ bằng 1/2 căn trừ G nhân với G mu nu và biến phân của G mu nu. Ta gọi phương trình này là phương trình 7. Mặt khác, từ tính chất của matrix tensor là G mu rho nhân với G rho nu sẽ bằng Kronecker delta nu mu, và Kronecker delta này thì được định nghĩa là bằng 1 nếu mu bằng nu và bằng 0 nếu mu khác nu, tức là các chỉ số khác nhau. Khi này ta lấy biến phân hai vế của cái phương trình trên này, ta sẽ thu được phương trình ở dưới. Từ đó ta suy ra cái công thức quan trọng, đó là G rho nu nhân với biến phân của G mu rho sẽ bằng trừ G mu rho nhân với biến phân của G rho nu. Tiếp tục ta nhân hai vế với G alpha nu vào hai vế của phương trình trên và ta sẽ thu được kết quả như sau, đó là biến phân của G mu alpha sẽ phải bằng trừ G alpha nu nhân với G mu rho và nhân với biến phân của G rho nu, và thay chỉ số alpha bằng nu, các cái chỉ số dummy, thì chúng ta sẽ thu được biến phân của G mu nu sẽ bằng trừ đi G nu alpha nhân với G mu rho nhân với cả biến phân của G rho alpha. Đây là một công thức quan trọng bởi vì chúng ta cần phải tính biến phân của nghịch đảo của matrix, nên đây là công thức chúng ta đổi từ biến phân của matrix sang biến phân của nghịch đảo của matrix. Thay công thức vàng này vào phương trình 7, ta sẽ thu được biến phân của căn trừ G sẽ phải bằng trừ 1/2 căn trừ G G mu nu và biến phân của nghịch đảo của matrix tensor mu nu, và do đó thì biến phân của căn trừ G sẽ bằng trừ 1/2 căn trừ G G mu nu và biến phân của nghịch đảo của matrix tensor G mu nu. Như vậy thì đây là công thức quan trọng nhất và chúng ta đã tính được số hạng đầu tiên trong cái biến phân của tác dụng Einstein-Hilbert. Như vậy ta sẽ có số hạng thứ nhất cộng số hạng thứ hai, ta sẽ thu được biểu thức quan trọng. Trong đó chứa Einstein tensor được định nghĩa là G mu nu bằng R mu nu trừ đi 1/2 G mu nu nhân với cả R. Trong đó G lớn mu nu là Einstein tensor, R mu nu là Ricci tensor, G mu nu là matrix tensor và R là Ricci scalar. Tiếp theo, ta cần phải tính số hạng thứ ba trong biến phân Einstein-Hilbert action. Số hạng thứ ba này sẽ khá khó tính và các bạn cần phải lưu ý một chút. Đầu tiên, ta cần phải có định nghĩa của Riemann curvature tensor, tensor Riemann, tensor độ cong Riemann như sau. Bằng cách co hai chỉ số thứ nhất và thứ ba của Riemann tensor, ta sẽ thu được Ricci tensor. Đây là định nghĩa của Ricci tensor, tức là cho hai chỉ số alpha và sigma bằng nhau và cùng bằng rho, chúng ta sẽ suy ra được Ricci tensor là R mu nu. Đơn giản, thay vào phương trình của Riemann tensor, ta sẽ thu được Ricci tensor như sau. Như vậy biến phân của Ricci tensor sẽ được tính như công thức sau. Để tính được biến phân của Ricci tensor, chúng ta cần phải biết định nghĩa của Christopher symbol. Cái này nó chính là một cái Levi-Civita collection kết nối giữa các cái vùng trên một cái đa tạp trong không thời gian và được định nghĩa theo công thức sau. Gamma mu nu rho nó bằng tổ hợp của matrix tensor nhân với cả đạo hàm của matrix tensor. Từ đây ta sẽ biểu diễn được biến phân của Christopher symbol như sau.
Trong đó chúng ta lưu ý số hạng màu vàng. Ở dòng thứ ba này chúng ta sử dụng công thức hạ chỉ số của biến phân của Matrix Tensor khi mà đã được tính ở phần số hạng đầu tiên delta SG1. Tiếp theo thì cần phải lưu ý một chút về số hạng màu hồng sẽ được sử dụng trong định nghĩa của Christopher Symbol. Đó, như vậy thì ta đã có được số hạng màu vàng biến đổi thành số hạng màu vàng và số hạng màu hồng biến đổi thành Christopher Symbol. Và bây giờ chúng ta cần phải thêm bớt một cách phù hợp các số hạng là tổ hợp giữa ký hiệu Christoffel và các biến phân của Matrix Tensor. Công thức này rất quan trọng. Ok, đến đây ta có định nghĩa đạo hàm hiệp biến của một cái tensor hạng 2 T alpha beta có dạng như sau. Từ công thức biến phân của ký hiệu Christoffel, ta sẽ ghép nối các số hạng phù hợp để tạo ra đạo hàm hiệp biến trong biểu thức của biến phân của Christoffel symbol. Ở đây chính là cái delta gamma rho mu nu được biểu diễn ở công thức như sau. 3 phần màu xanh, màu vàng và màu xanh lá cây sẽ được biến đổi lại thành đạo hàm hiệp biến một cách tương ứng như sau. Như vậy ta tính được biến phân của Christopher symbol gamma rho mu nu. Đến đây ta nhận thấy rằng ký hiệu Christoffel hay Christoffel symbol, các cái connection trong data M không phải là tensor nhưng biến phân của nó là một tensor. Khi này ta lấy đạo hàm hiệp biến của tensor này được biểu diễn như sau. Từ đó ta sẽ áp dụng công thức đạo hàm hiệp biến của cái tensor này theo hai công thức A và B. Ta lấy A trừ B và ta sẽ triệt tiêu được số hạng cuối cùng màu vàng tương ứng của hai phương trình, và khi đó ta thu được biểu thức như sau. Khi so sánh với biến phân của Ricci tensor, chúng ta sẽ thấy rằng hai số hạng này bằng nhau. Do đó, biến phân của Ricci tensor đã được tính bằng đạo hàm hiệp biến của biến phân của các cái ký hiệu Christoffel, và phương trình này được gọi là đẳng thức Palatini. Thay kết quả đó vào delta SG3, ta thu được biến phân của SG3. Biến đổi một chút, ta sẽ thu được công thức như sau. Đó là bằng tích phân d mũ 4 x căn trừ g của đạo hàm toàn phần của a rho với a rho là một tensor hạng 1 hay một vector. Như vậy ta đã tính được biến phân của SG3 thì bằng tích phân trên miền V d mũ 4x căn trừ g của một cái đạo hàm toàn phần của một vector a rho. Và đến đây thì chúng ta phải biết một cái định lý gọi là định lý Stokes tổng quát. Ta sẽ có công thức sau. Trong đó V là miền 4 chiều không thời gian, S thì bằng biên của miền không 4 chiều này, NB là vector pháp tuyến trên biên và H là định thức của matrix cảm sinh trên S. Đối với công thức này chúng ta cần phải biết đó là trong giới hạn cổ điển ta sử dụng matrix tại biên của không thời gian không thay đổi, tức là biến phân G mu nu trên biên của không thời gian bằng 0. Điều này tương ứng với điều kiện Dirichlet, biên là cố định trong quá trình biến phân nên các số hạng biên triệt tiêu. Như vậy tích phân trên biên biểu diễn được công thức sau sẽ không đóng góp gì vào trong biến phân của tác dụng Einstein-Hilbert SG. Vậy ta có biến phân của Einstein-Hilbert SG sẽ bằng biến phân của số hạng thứ nhất cộng với cả số hạng thứ hai và cộng với số hạng thứ ba. Vì số hạng thứ ba không đóng góp gì vào biến phân của Einstein-Hilbert action, do đó thì biến phân của SG sẽ bằng biến phân của SG1 cộng biến phân của SG2. Như vậy thì biến phân của SG sẽ bằng tích phân d mũ 4x căn trừ g r mu nu trừ 1/2 g mu nu r nhân với biến phân nghịch đảo của matrix tensor. Như vậy theo nguyên lý tác dụng tối thiểu, tức là biến phân của tác dụng Einstein-Hilbert sẽ bằng 0 với mọi biến phân của nghịch đảo của matrix tensor. Từ đó ta suy ra được phương trình trường Einstein trong chân không, g mu nu bằng r mu nu trừ 1/2 g mu nu nhân r bằng 0. Khi mà chúng ta xét một không thời gian có vật chất, chúng ta sẽ thêm số hạng SM là một cái tác dụng cho vật chất vào Einstein-Hilbert action. S sẽ bằng K1 SG cộng với SM. Bây giờ lấy biến phân tác dụng này cho ta công thức sau. Biến phân của SM đơn giản được định nghĩa bằng 1 trên căn của trừ G, biến phân theo Lagrangian của M và chia cho biến phân của G mu nu. Và ta có thể xác định được kappa bằng 8pg trên c mũ 4 theo cái giới hạn trường yếu. Ta sẽ thu được phương trình trường Einstein khi mà có vật chất với T mu nu là tensor năng xung lượng và được định nghĩa bởi công thức sau.
Cuối cùng ta có dạng cuối cùng của phương trình trường Einstein theo nguyên lý tác dụng tối thiểu như sau, và nó hoàn toàn trùng khớp với phương trình mà Einstein và Boltzmann đã tìm ra trước đó đã được đề cập. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy video hay và hữu ích thì các bạn có thể bấm một like vào cho mình một subscribe. Nếu mà thấy video này khả quan thì mình sẽ có thể làm tiếp các cái video về lý thuyết tương đối, từ đơn giản đến phức tạp, có thể là từ lý thuyết tương đối hẹp đến lý thuyết tương đối rộng một cách dễ hiểu hơn. Bởi vì trong video này chúng ta đã trải qua những cái tính toán nó rất là phức tạp. Thực ra thì nếu mà chúng ta biết thì nó cũng không quá phức tạp. Nếu mà chúng ta hiểu từ lý thuyết tương đối hẹp đến lý thuyết tương đối rộng, công cụ toán học dùng trong nó thì thực ra thì nó cũng không quá phức tạp. Ok, cảm ơn các bạn rất nhiều.